We have just reviewed some of the economic headlines over the past week. Up next, we'll talk about the growing presence of foreign banks and strategies domestic bankers adopt to compete in Vietnam. Vietnam financial market has seen a growing presence of foreign banks, including 100% foreign-owned banks, branches and representatives' offices. This has signaled a fierce competition for domestic banks to cope with, so that they can maintain their footholds in the market. So what strategies should domestic bankers adopt? How will they be affected if more room is opened for foreign banks? Our reporter Hoàng Hằng has sat down and talked with economist Cấn Văn Lực to learn more about this. But first, let's take a look at the following clip. In accordance with the agreement with the WTO, 100% foreign-owned banks have been allowed to do business in Vietnam since April 2007. In 2009, HSBC became the first one in the country. Since then, 4 more foreign-owned banks, including ANZ, Standard Chartered, Shinhan and Hong Leong, have entered Vietnam. In 2015, Malaysian public bank Berhad left a joint venture with BIDV to become a fully foreign-owned bank a year later. Woori Bank from South Korea has just received approval from the State Bank of Vietnam for its plan to set up a wholly foreign-owned bank 1 month from now, raising the number of 100% foreign-owned banks in Vietnam to 7. In addition, the number of foreign bank branches have gone up from 31 in 2006 to 50 in 2016. There are also representative offices of 50 different banks and joint venture banks. Rất cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn cho chương trình Biz Line. Hiện tại thì đang có 7 ngân hàng hoạt động 100% vốn nước ngoài tại thị trường Việt Nam. Theo ông thì điều này tạo ra những thách thức như thế nào đối với khối ngân hàng nội địa? Trước hết thì ta cũng phải nhìn nhận đây là một cái xu thế tất yếu trong cái quá trình chúng ta mở cửa và hội nhập. Và Việt Nam chúng ta mở cửa cho ngân hàng nước ngoài từ năm 1993 đến bây giờ. Như vậy là khối ngân hàng ngoại đã vào Việt Nam chúng ta khá là lâu và cũng đã phát triển trong vòng hơn 20 năm vừa qua. Thì theo dõi của chúng tôi thấy rằng là hiện nay cái thị phần của khối ngân hàng ngoại bao gồm cả ngân hàng nước ngoài, cả liên doanh chiếm khoảng 10-11% về tín dụng, về tiền gửi cũng như là những cái dịch vụ tài chính ngân hàng khác. Thế thì rõ ràng là cũng đã có cái sức ép cạnh tranh lớn hơn đối với ngân hàng nội. Cái thứ hai là cũng đã góp phần phát triển cái thị trường tài chính ngân hàng Việt Nam. Bởi vì họ cũng là cái nơi cung cấp những cái sản phẩm dịch vụ mới cho hệ thống tài chính ngân hàng Việt Nam chúng ta. Tôi lấy thí dụ như một số cái sản phẩm về phái sinh là do phía ngân hàng nước ngoài người ta khởi xướng. Áp lực thứ ba đối với ngân hàng trong nước chính là liên quan đến cạnh tranh trực tiếp đối với khách hàng. Bởi vì hiện nay là ngân hàng nước ngoài người ta cũng không những chỉ phục vụ cái đối tượng khách hàng nước ngoài, đặc biệt là các tập đoàn, tổng công ty lớn cũng như là những cái tư nhân giàu có. Sức ép thứ tư đó chính là liên quan đến cạnh tranh với nhau về nguồn nhân lực. Thì đấy là 4 cái thách thức lớn đối với ngân hàng trong nước. Tuy nhiên cũng là cái cơ hội để cho ngân hàng trong nước phát triển. Đến thời điểm hiện tại thì tôi thấy rằng là nó cũng đã cạnh tranh khốc liệt hơn. Bởi vì theo cái lộ trình cam kết của chúng ta với hội nhập AIC hoặc là sắp tới là Việt Nam EU, thế rồi thì Việt Nam tham gia TPP nếu thành hiện thực thì rõ ràng là rất nhiều sức ép đối với cạnh tranh. Currently, the market share held by foreign banks and joint venture banks is about 11%. That figure was 9% in 2009. Experts say that the increase is relatively small and is therefore not a big concern. Thị phần chưa lớn nhưng mà xu hướng và tiềm năng sẽ tăng lên. Các ngân hàng thương mại Việt Nam hay nói gọn lại là ngân hàng nội sẽ chịu một cái sức ép cạnh tranh là giảm thị phần. Không phải vì thế mà tỏ ra là lo ngại. Tôi cho là thêm các cái đối thủ cạnh tranh thì các ngân hàng Việt Nam tồn tại và phát triển thì chỉ có điều kiện mà lớn lên mà thôi. Despite having a small stake at the moment, foreign banks are already stepping into the retail banking sector.
Their main customers are no longer only FDI enterprises or corporations. They are now providing more products and services to individual customers, both domestically and internationally. Vietnam's economy has achieved dramatic recovery compared to last year, which opens up several strategies for banking sector improvement, particularly in retail banking provision. Commercial banks in Vietnam have the huge opportunities to serve individual customers with their products and services. However, some foreign banks still face difficulties with their operations, especially those that have just been established. Our bank has only 2 branches in Vietnam, so many Vietnamese customers don't know about us. Moreover, the number of our transaction stations is still modest, so we cannot provide customers with our services effectively. Furthermore, they also have to meet regulation requirements, which experts call technical barriers to enter Vietnam. For example, in order to get a license to establish a bank with 100% foreign capital, foreign banks must have assets equivalent to at least $10 billion the year before applying for a license. Apart from government regulations, domestic banks still need their own strategies in order to compete with foreign banks. Các ngân hàng trong nước cần phải có chiến lược cụ thể gì để có thể cạnh tranh với các ngân hàng nước ngoài? Tôi nghĩ rằng là các ngân hàng trong nước thực ra thời gian vừa qua đã và đang chuẩn bị khá tốt về một số mặt, và sắp tới sẽ phải tiếp tục là phải chuẩn bị rất là tốt, rất là kỹ về cái chiến lược kinh doanh. Ví dụ như là mình sẽ đi đâu về đâu, tập trung vào phân khúc nào, phải xác định rất là rõ. Cái câu chuyện thứ hai cần phải tập trung chuẩn bị chính là liên quan đến con người, nguồn nhân lực. Thì rõ ràng là hệ thống ngân hàng trong nước thời gian vừa qua cũng đã rất là chú trọng đến phát triển nguồn nhân lực, và cũng đã có những cái đội ngũ chuyên gia, nhân viên nó cũng tương đương với đội ngũ nhân viên của các ngân hàng nước ngoài tại Việt Nam. Cái chuẩn bị thứ ba rất quan trọng là liên quan đến vấn đề về công nghệ thông tin, có nghĩa là những cái dịch vụ, sản phẩm hiện đại nó sẽ phát triển rất là nhanh, như là ngân hàng điện tử, ngân hàng số sẽ là cái xu thế tất yếu. Thì những ngân hàng Hà Nội cũng đang tích cực chuẩn bị theo cái hướng này. Cái vấn đề thứ tư đó là phải chuẩn bị tốt hơn về cơ chế chính sách, sản phẩm, dịch vụ để có thể đáp ứng được từng cái phân khúc khách hàng rất khác nhau. Tôi lấy ví dụ như là cái phân khúc có liên quan đến người giàu có. Thì hiện nay những ngân hàng nước ngoài người ta đã đi trước để phát triển những cái sản phẩm liên quan đến phục vụ riêng đối tượng giàu có. Nhưng ngân hàng trong nước của chúng ta vẫn còn hơi chậm trong cái khâu này. Thế rồi cái chuẩn bị cuối cùng đó là liên quan đến cái việc gọi là quản lý rủi ro trong hoạt động ngân hàng. Bởi vì kinh doanh ngân hàng chính là kinh doanh rủi ro. Và rõ ràng là song song với việc phát triển cái thị phần, phát triển cái kinh doanh của mình thì cũng phải làm tốt cái quản lý rủi ro. Đặc biệt trong bối cảnh là hệ thống ngân hàng Việt Nam thời gian vừa qua đã bộc lộ một số những yếu kém về lỗ hổng trong quản lý rủi ro và khiến cho nợ xấu cũng lại tăng, rồi lợi nhuận giảm và cũng đã xảy ra hiện tượng chảy máu chất xám. Theo ông, những chiến lược cạnh tranh này có tạo động lực để phát triển cho khối ngân hàng trong nước hay không? Rõ ràng là thời gian vừa qua với cái việc xâm nhập của ngân hàng ngoại thì cũng đã khiến cho cái thị trường tài chính ngân hàng Việt Nam chúng ta phát triển tốt hơn về mặt sản phẩm dịch vụ, về mặt doanh số. Cái thứ hai là cũng đã góp phần nâng cao cái chất lượng nguồn nhân lực. Thế rồi vấn đề về chia sẻ kinh nghiệm, vấn đề về phát triển những cái công nghệ mới. Đấy thì là những cái cơ hội và ngân hàng nội cũng đã tận dụng khá là tốt thời gian vừa qua. Tất nhiên chưa phải là nhiều. Tôi nghĩ rằng là ngân hàng ngoại cũng đã góp phần cho cái việc là tạo ra sức ép về đổi mới, cải cách đối với hệ thống tài chính ngân hàng trong nước. Vì thông qua những cái kiến nghị, những cái đề xuất của họ thì qua đó là tạo ra cái cú đột phá về cải cách. Và tôi hy vọng rằng là sắp tới khi Việt Nam mở cửa hơn nữa, nới room cho đầu tư nước ngoài nhiều hơn nữa, thì cái áp lực về cải cách, đổi mới, thể chế trong hệ thống ngân hàng tài chính nó còn ở mức độ là mạnh mẽ hơn.
As part of their strategy to compete with foreign banks, domestic commercial banks have been trying to request for capital from foreign investors. Vietcombank and Vietinbank have proposed to lift the foreign ownership percentage ceiling to 35 and 40% to satisfy requirements for the Basel II Accord. Meanwhile, AB Bank and SCB want higher foreign ownership percentages, 49% and over 50%, to speed up the restructuring process. Hiện tại có một số ngân hàng thương mại đang đề xuất với cơ quan quản lý để tăng tỷ lệ sở hữu nước ngoài lên trên 30%. Nếu đề xuất này được thông qua thì theo ông nó sẽ có tác động như thế nào lên hoạt động cũng như là huy động vốn của các ngân hàng này? Tôi nghĩ rằng là nó rất là tích cực, bởi vì rõ ràng là chúng ta đang trong cái xu thế hội nhập. Và để mà thực sự thu hút được sự tham gia của ngân hàng ngoại, nhà đầu tư nước ngoài, người ta cũng muốn được tham gia nhiều hơn, đặc biệt liên quan đến quản trị điều hành. Và nếu như chúng ta giữ ở cái mức là 30% trần cái room cho các nhà đầu tư nước ngoài tại một ngân hàng thì rõ ràng là cũng có thể là hơi ít đối với họ. Thời gian tới, tài chính ngân hàng được đánh giá rằng là một trong những thị trường hấp dẫn tiếp tục về cái đầu tư. Thì tôi cũng nghĩ rằng là chính phủ hay rồi thì ngân hàng nhà nước cũng cần quan tâm để xem xét nới room cao hơn nữa. Tuy nhiên thì cũng không thể vượt quá được cái mức 50%. Mà đâu đó là vẫn dành cho phía nước ngoài khoảng 49% và trong nước chúng ta kiểm soát khoảng 51%. Thì tôi nghĩ rằng đấy cũng là một cái cách bước đi nó phù hợp trong bối cảnh hiện nay, đặc biệt là trong bối cảnh ngân hàng nội của chúng ta vẫn còn năng cạnh tranh thấp, cũng cần phải có cái thời gian lộ trình để tiếp tục củng cố thêm năng lực. Chúng ta có thể đưa ra được một cái dự đoán về cái thời điểm mà khi mà những ngân hàng này có thể sẽ được phê chuẩn? Cái đó thì phụ thuộc vào cái mức độ cân nhắc và cái tiến độ phê duyệt của chính phủ, của ngân hàng nhà nước. Nhưng tôi nghĩ rằng là sớm muộn thì có thể nó ở trong vòng đâu đó là khoảng từ 3 đến 5 năm nữa, đấy là tối đa. Bởi vì nó có hai lý do. Lý do thứ nhất là theo cam kết của Việt Nam chúng ta đối với AIC thì đến 2018 chúng ta sẽ phải mở cửa hơn nữa cái hệ thống tài chính ngân hàng. Thậm chí là có định chế tài chính cho phép phía nước ngoài sở hữu đến 70% theo cái cam kết của cái AIC. Cái thứ hai là chúng ta đang mong muốn được công nhận là cái nền kinh tế thị trường đầy đủ vào năm 2018. Và cái thứ ba là năm 2018 cũng là cái năm dự kiến là TPP có thể có hiệu lực nếu như được thông qua. Đấy. Và cái Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU cũng sẽ có đầy đủ hơn hiệu lực vào thời điểm 2018. Việc này có đủ động lực để các nhà đầu tư nước ngoài không tách khỏi liên doanh để thành lập các ngân hàng 100% vốn nước ngoài hay không? Cái này thì nó có tác động lẫn nhau nhưng mà không nhiều. Ta hình dung ra rằng là ngân hàng nước ngoài khi người ta vào Việt Nam chúng ta đều có một cái kế hoạch chiến lược rất là rõ ràng. Và với một cái lộ trình tôi cho rằng rất là phù hợp. Thí dụ, ban đầu họ mở văn phòng đại diện hoặc họ sẽ liên doanh. Sau đó họ bắt đầu nâng cấp lên thành chi nhánh. Và cuối cùng họ chuyển đổi thành ngân hàng con trực thuộc 100% phía nước ngoài. Đấy là cái lộ trình mà người ta gọi là lộ trình quốc tế hóa của các tổ chức quốc tế, của các ngân hàng thương mại khác nhau. Tất nhiên là nếu như chúng ta nới room, ví dụ lên đến mức là 49% đối với các nhà đầu tư nước ngoài, thì cũng tạo ra cái sự hấp dẫn hơn đối với họ. Và như vậy họ cũng có thể là ít cân nhắc hơn đối với cái việc là họ sẽ chuyển đổi từ chi nhánh ngân hàng nước ngoài thành ngân hàng con 100% ở trong nước. Nhưng cũng không loại trừ một trường hợp nữa, đó chính là khi mà họ đã tham gia ví dụ đến 49% nguồn vốn của ngân hàng nội, thì lúc bây giờ họ có thể cân nhắc là họ sẽ đóng cửa cái chi nhánh ngân hàng hiện tại của họ để tránh cái gọi là overlapping, thì hiểu nôm na nó chính là bị đan xen cạnh tranh khách hàng. Increasing the foreign ownership percentage for Vietnamese commercial banks is said to have positive impacts on their operations.
It helps improve financial capacity, transparency, risk management, as well as product and service quality. The proposal to increase the ownership cap for the foreign investors in Vietnamese banks can be considered as a great opportunity for investors, as well as to help Vietnamese banks to approach international bank standards. However, experts say that domestic banks need to have appropriate strategies in order to attract foreign investors properly and also prevent those investors from controlling their businesses. Nếu không cẩn thận và có một cái lộ trình và chiến lược dài hơn, trung hạn và dài hạn thì rất dễ dẫn đến cái tình trạng người ta gọi là các cái nhà đầu tư nước ngoài thôn tính các ngân hàng trong nước. Vì thế mà người ta tránh cái việc là thôn tính, là người ta niêm yết cái cổ phiếu của các ngân hàng ở nhiều thị trường khác nhau, nên anh không thể dễ dàng nắm được một cái lượng cổ phiếu lớn để anh có thể thôn tính và anh trở thành cái người chủ của ngân hàng này. Vietnam should carefully consider what kind of capital to accept. If the investments are only short-term, the financial market in the country may become chaotic. According to experts, Vietnamese commercial banks should pay proper attention to human resources to unlock their potential and ensure their loyalty. The removal of the foreign ownership cap for Vietnamese commercial banks will not only improve the bank's performance, but will also have a good impact on the banking system as a whole. Liệu việc nới room cho các ngân hàng có phải là một bước tiếp theo để thúc đẩy quá trình tái cơ cấu ngân hàng theo yêu cầu được đặt ra trong những năm qua hay không? Đúng như vậy. Thực ra thì chúng ta tái cơ cấu nền kinh tế nói chung và hệ thống tài chính ngân hàng nói riêng thì phải thực hiện đồng bộ rất nhiều giải pháp khác nhau. Và một trong những giải pháp quan trọng chính là nới room đối với cái nhà đầu tư nước ngoài. Và khi chúng ta nới room đối với nhà đầu tư nước ngoài trong bối cảnh tái cơ cấu thì nó có 3 cái lợi ích rất là lớn. Nó sẽ tạo ra cái sức ép cải cách ở mức độ mạnh hơn. Nó cũng sẽ tạo ra những cái gọi là góp phần phát triển cho thị trường tài chính ngân hàng ở trong nước và bản thân cái ngân hàng mà họ góp vốn vào. Cái cuối cùng là họ bỏ tiền ra để họ tham gia vào quá trình tái cơ cấu cũng như là xử lý nợ xấu tại Việt Nam chúng ta. Đặc biệt trong bối cảnh sắp tới là chúng ta sẽ phải đẩy mạnh giai đoạn 2 của tái cơ cấu nền kinh tế nói chung và hệ thống tài chính ngân hàng gắn với xử lý nợ xấu nói riêng. Bên cạnh những lợi ích mang lại thì việc nới room cho các nhà đầu tư ngoại cũng nên có những sự lưu ý đặc biệt vì lĩnh vực ngân hàng vốn có nhiều rủi ro, ảnh hưởng đến an ninh và an toàn của hệ thống. Vậy theo ông điều này có phải là một điều đáng lo ngại hay không? Chúng ta mở nó không phải mở toang mà đây là mở và mở nó gọi là cũng có khép và có điều kiện. Đấy là cái lý do thứ nhất chúng ta không đáng quan ngại. Cái thứ hai là chúng ta đều đặt điều kiện với nhà đầu tư nước ngoài là khi mà tham gia chiến lược vào một ngân hàng trong nước thì cũng phải có lộ trình để mà thoái vốn. Nếu họ mong muốn các ngân hàng trong nước khi mở cửa như vậy cũng không phải là chủ quan. Phương thức để coi như là hạn chế kiểm soát rủi ro khi mà họ thoái vốn quá nhanh. Ví dụ như trường hợp là cái nhà đầu tư ở bên Bỉ, người ta quyết định là đóng cửa cái nhà máy ngay lập tức, mặc dù là kinh doanh đang có lãi. Cái nhà máy đó thì được dự tính là nó ảnh hưởng đến khoảng độ 3.000 việc làm của thị trường Bỉ. Và rõ ràng là khiến cho chính phủ Bỉ ngay lập tức là phải họp và đưa ra một cái phương án là sẽ yêu cầu nhà đầu tư đó có những cái đền bù gì khi mà ông thoái vốn quá sớm và không thông báo trước. Hoặc như là bên Myanmar, người ta áp cái thuế gọi là thuế chuyển nhượng dự án thoái vốn lên đến 40%. Thì cũng tạo ra một cái gọi là barrier khiến cho nhà đầu tư nước ngoài người ta băn khoăn hơn khi người ta quyết định thoái vốn. Thì tôi nghĩ rằng là đây là một số cái biện pháp phòng hộ mà các nước cũng đã và đang phải phòng ngừa khi nhà đầu tư nước ngoài người ta thoái vốn quá nhanh. Decree 60 of the government that removed the 49% cap on foreign ownership on some listed companies officially took effect on September the 1st, 2015. The move now allows foreign shareholdings of up to 100% in some firms.
However, the banking sector was not included as it is among the 267 conditional business lines protected from foreign ownership. Therefore, in this business line, the foreign ownership percentage is still limited to 30%. However, at a working session with leaders of 16 major international investment funds in Hong Kong, China, on September the 15th, Prime Minister Nguyễn Xuân Phúc said that Vietnam would extend the foreign ownership ratio in Vietnamese commercial banks. Theo như Nghị định 60 của Chính phủ thì có một số những ngành nghề mà được nới room lên đến 100%. Vậy thì ông có thể giải thích tại sao ngành ngân hàng chỉ dừng ở con số 49% trong khi đây là ngành cần phải huy động vốn rất lớn? Riêng cái hệ thống tài chính ngân hàng, ta đều biết rằng là ngân hàng là huyết mạch của nền kinh tế. Và hệ thống ngân hàng nó rất nhạy cảm vì nó là vấn đề tiền nong, vì nó là vấn đề dòng vốn đầu tư. Và vì nó cũng là vấn đề có liên quan đến cam kết hội nhập với nước ngoài rất là nhiều. Cho nên khi chúng ta quản lý thì cũng cần phải tính toán cả cái việc là một mặt là mở cửa để phát triển, mặt khác vẫn phải bảo toàn cái sự phát triển bền vững của hệ thống tài chính ngân hàng đó. Và cái thứ ba là mở cửa nhưng mà cũng phải phù hợp với cái lộ trình để đảm bảo năng lực của các ngân hàng trong nước, năng lực của cơ quan quản lý ở trong nước nó đảm bảo theo kịp. Thì lúc bây giờ mới giảm thiểu được cái rủi ro khi mà chúng ta mở cửa quá nhiều. Và đó cũng là một cái bước đi, cách làm mà các nước trước chúng ta đã áp dụng khá là thành công. Khi kinh tế Việt Nam hội nhập ngày càng sâu rộng hơn thì việc nới tỷ lệ sở hữu cho nhà đầu tư nước ngoài là một điều tất yếu. Vậy ngành ngân hàng cũng như là các cơ quan chức năng cần phải có những chính sách cụ thể gì để có thể tăng tính cạnh tranh cho các ngân hàng nội cũng như là thu hút nguồn vốn từ khối nhà đầu tư ngoại? Tôi nghĩ rằng đây là một cái vấn đề rất là lớn liên quan đến chính sách thu hút cái dòng vốn đầu tư nước ngoài. Tôi nghĩ rằng là cần phải sớm ban hành cái quyết định có liên quan đến hướng dẫn ngành nghề nào là cho phép mở cửa 100% để nhà đầu tư nước ngoài người ta cân nhắc tham gia. Rất là quan trọng đối với chúng ta, đó chính là liên quan đến minh bạch. Với nhà đầu tư nước ngoài, câu chuyện về minh bạch. Thế rồi cái nữa là liên quan đến thủ tục hành chính và khi tham nhũng, vì rõ ràng đấy là một cái cản trở vô hình và nó tạo ra cái chi phí cũng là vô hình khá là lớn đối với nhà đầu tư nước ngoài, và người ta cũng rất là quan tâm khi đầu tư vào mỗi nước. Thì cái này tôi hiểu rằng là Việt Nam chúng ta cũng đang quyết tâm để giảm cái tham nhũng tại Việt Nam chúng ta, tạo ra cái môi trường nó minh bạch hơn. Vấn đề cuối cùng đó chính là liên quan đến cái cơ sở hạ tầng, cũng là một điểm nghẽn đối với đầu tư nước ngoài. Bởi vì khi mà cơ sở hạ tầng yếu kém, nó sẽ tạo ra cái chi phí rất lớn đối với doanh nghiệp về vận tải, về tiếp cận điện năng, về coi như là liên kết để phát triển những cái khu kinh tế này khi khu kinh tế khác. Và đương nhiên chúng ta cũng không được quên là liên quan đến nguồn nhân lực. Rõ ràng phải chuẩn bị được cái nguồn nhân lực có chất lượng cao để có thể hội nhập và cũng cạnh tranh bình đẳng với các ngân hàng trong khu vực. Tôi nghĩ rằng đây là một cái mà chính phủ cũng đã nhận ra điểm nghẽn cần phải thúc đẩy trong thời gian tới. Rất cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình. Experts believe that increasing the ownership cap for foreign investors in domestic banks will motivate Vietnamese banks to improve their transparency and capacity to compete with foreign-owned counterparts. This also contributes to restructuring the banking sector. According to the roadmap of ASEAN integration, the bloc sets the target to complete banking integration by 2020. Towards that end, Vietnam is considering the removal of 30% foreign ownership cap. We'll keep you updated on this issue. For now, that's all for this episode of Biz Line. Thank you very much for being with us. You can always rewatch our program at VTV4.vn or youtube.com/VTV4Go. From our team here in Hanoi, until next time.